Thưa toàn thể đại chúng, ngay giây phút này tôi biết trong lòng mỗi người đều đang mang một nỗi khổ riêng. Có người đang lo lắng về tiền bạc, có người đang đổ vỡ trong tình cảm, có người đánh mất niềm tin với gia đình và xã hội. Có người mất đi người thân yêu nhất cuộc đời mình, và có những người đang cố gắng từng ngày nhưng luôn thấy mình thua thiệt, bất công, lạc lõng, cô độc giữa cuộc đời rộng lớn này. Đại chúng thân mến, nếu cuộc đời này là một biển khổ, thì mỗi cơn sóng chính là thử thách của nghiệp duyên. Ta không thể ngăn biển có sóng, nhưng ta có thể học cách đứng vững trên sóng. Địa Tạng Vương Bồ Tát bậc đại nguyện sâu dày hơn cả đất mẹ chính là vị thầy dạy chúng ta sống bình tĩnh giữa bão tố cuộc đời, không để bất kỳ đau khổ nào có quyền nhấn chìm ta. Vì sao phải học sự bình tĩnh? Bởi vì đau khổ không giết ta, chỉ có tâm hoảng loạn mới khiến ta sụp đổ. Hôm nay, tôi, trong tất cả sự chân thành của một người học trò nhỏ bé, xin được cùng đại chúng đi vào sự nhiệm màu 10 lời dạy của Địa Tạng giúp chúng ta bình tĩnh trước mọi khổ đau. Trước khi bước vào bài pháp, nếu đại chúng cảm thấy đây là chủ đề cần thiết cho cuộc đời mình, xin hãy đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên, để chúng ta luôn có duyên gặp lại nhau trên con đường giác ngộ và chuyển hóa. Nam Mô Địa Tạng Vương Bồ Tát. Phần 1: bình tĩnh để thấy rõ nguyên nhân khổ đau. Đại chúng ạ, nhiều khi ta khổ không phải vì sự việc ấy quá lớn, mà vì ta chưa hiểu nó đến từ đâu. Một người vợ khóc vì chồng lạnh nhạt, một người con tức giận vì cha mẹ quá khắt khe, một người lao động tuyệt vọng vì cuộc đời mãi nghèo. Họ chỉ nhìn thấy kết quả, nhưng không nhìn thấy căn nhân được gieo trong quá khứ. Khi ta không hiểu ta oán trách, khi ta hiểu ta bình tĩnh. Địa Tạng dạy rằng mọi nỗi khổ trong đời đều có gốc. Thấy được gốc thì khổ đau không còn làm ta sụp đổ nữa. Một câu chuyện ngắn. Có một chàng trai đến than rằng con đã cố gắng quá nhiều mà vẫn thất bại. Tại sao cuộc đời lại bất công với con như vậy? Vị thầy mỉm cười, đưa cho chàng trai một cây nến và nói: hãy để nến sáng đi ngược chiều gió xem có tắt không. Nếu có tắt trách gió hay trách chính sự lựa chọn của con. Đại chúng nghe câu ấy có chạm đến lòng mình không? Nhiều nỗi khổ đến chỉ để dạy ta chuyển hướng. Nhiều mất mát xảy ra chỉ để buộc ta trưởng thành. Bình tĩnh chính là đốt lên một ngọn nến trong tâm, để ta nhìn thấy bài học thay vì nhìn thấy oan nghiệt. Người biết bình tĩnh sẽ nhìn thấy nghiệp. Người hoảng loạn chỉ nhìn thấy đau. Nếu đại chúng cảm được điều này đang chữa lành cho chính mình, xin hãy nhấn đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên, để mỗi video là một lần ta cùng nhau bước ra khỏi khổ đau. Phần 2: bình tĩnh biến đau khổ thành bài học giải thoát. Đại chúng có bao giờ tự hỏi, vì sao cùng một nỗi khổ, nhưng có người sụp đổ, còn có người trưởng thành? Không phải do họ gặp ít khổ đâu, mà bởi vì họ bình tĩnh đủ để học điều mà đau khổ đang muốn nói. Có một cô gái bị thất tình. Người yêu bỏ đi không một lời giải thích. Cô đau, cô khóc, cô vật vã hỏi đời: tại sao con yêu chân thành mà vẫn bị phản bội? Một vị sư thấy vậy mới nhẹ nhàng hỏi: nếu một người không trân quý tấm lòng của con, thì mất đi người ấy có phải là phúc lành? Cô lặng người. Nước mắt rơi, nhưng lần này là nước mắt tỉnh ra. Đại chúng ơi, có những mất mát đến để trả tự do cho tâm hồn ta. Có những đau khổ đến để cắn đứt sợi dây trói buộc sai lầm. Có những người rời đi để nhường chỗ cho nhân duyên đúng đến. Nhưng ta chỉ nhận ra điều ấy khi tâm ta đủ bình tĩnh để thấy rõ thông điệp của cuộc đời. Địa Tạng dạy rằng khổ đau là người thầy nghiêm khắc nhất, nhưng cũng là người bạn trung thành nhất dẫn ta đến giải thoát. Ngày ta bình tĩnh đối mặt nỗi đau là ngày ta tiến một bước rất dài trên con đường giác ngộ. Không có bài học nào quý hơn bài học trả giá bằng nước mắt. Vậy nên, đừng hỏi tại sao con khổ. Hãy hỏi khổ này muốn dạy con điều gì. Đừng hỏi sao đời bất công với con. Hãy hỏi
con phải mạnh mẽ đến mức nào nữa. Đừng gục ngã trước nghiệp. Hãy đứng lên để nghiệp cũng phải cúi đầu. Đại chúng đang nghe đây, nếu ai vừa trải qua tổn thương, xin hãy nhớ, không phải mất mát đang phá hủy bạn, mà là nó đang rèn ra phiên bản mạnh mẽ hơn của bạn. Và nếu những lời này đang giúp đại chúng nhìn khổ đau bằng một đôi mắt mới, xin đừng quên đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên, để mỗi khi tâm ta yếu mềm, ta lại có pháp âm nương tựa. Nam Mô Địa Tạng Vương Bồ Tát. Phần 3: bình tĩnh để không tạo thêm nghiệp mới. Đại chúng có để ý không? Khi ta khổ, ta thường nóng nảy, bực tức, phản ứng ngay lập tức. Và chính lúc ấy, ta gieo thêm nghiệp mới mà không hay. Một lời nói lúc nóng giận có thể phá vỡ tình thân xây cả đời. Một quyết định khi tuyệt vọng có thể mang hậu quả phải trả bằng nhiều năm tiếc nuối. Địa Tạng dạy, khổ đau không nguy hiểm. Nguy hiểm là ta tạo thêm nghiệp khi tâm không sáng. Tôi kể đại chúng nghe một câu chuyện thật. Một người cha làm thợ hồ, rất nghèo. Một hôm vì áp lực, ông quát mắng con trai chỉ vì nó làm đổ bát cơm. Đứa trẻ buồn tủi bỏ ra khỏi nhà, tai nạn xảy đến. Và ông vĩnh viễn mất con từ một lời nói trong lúc nóng giận. Ông khóc ngất, nói với thầy, nếu con bình tĩnh thêm vài giây, chỉ vài giây thôi, thì cuộc đời đã không thành thế này. Đại chúng nghe câu ấy, có thấy lạnh sống lưng không? Chỉ một hành động trong phút giây tâm loạn cũng có thể thay đổi số phận một đời người. Cho nên, khổ đến bình tĩnh, tai ương đến bình tĩnh. Người khác làm ta tổn thương càng phải bình tĩnh. Vì tâm bình thì nghiệp dừng, tâm loạn thì nghiệp đẻ thêm nghiệp. Như người đi giữa rừng gai, nếu hoảng sợ mà vùng vẫy, gai sẽ đâm sâu hơn. Muốn thoát, phải đứng yên, quan sát rồi bước cẩn trọng. Đại chúng thân mến, nếu giờ đây trong quý vị đang có một nỗi đau rất lớn, xin hãy hứa với chính mình, tôi sẽ không tạo thêm nghiệp chỉ vì một khoảnh khắc yếu lòng. Và nếu những lời pháp này đang giúp quý vị giữ tâm đứng vững giữa sóng, xin hãy nhấn đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên, để chúng ta cùng nhau bước tiếp trên con đường chuyển hóa. Nam Mô Địa Tạng Vương Bồ Tát. Phần 4: bình tĩnh vì mọi khổ đau đều có thời hạn. Không có nỗi đau nào kéo dài mãi mãi. Nhưng vấn đề là ta không tin điều đó. Trong lúc khổ, ta nghĩ chắc cả đời mình sẽ thế này, chắc không bao giờ khá lên được, chắc tim mình sẽ mãi đau như vậy. Nhưng rồi nhiều năm sau nhìn lại, ta mới bật cười. Đau khổ khi ấy quá nhỏ so với chính mình lúc này. Địa Tạng dạy rằng, khổ đau cũng có vô thường. Đừng vì một khoảnh khắc mà đánh mất cả đời bình yên. Tôi kể đại chúng nghe một câu chuyện. Có một người phụ nữ mất chồng. Ngày nào chị cũng đến trước bàn thờ khóc. Con làm sao sống nổi nếu không có anh ấy bên cạnh. 3 năm trôi qua, chị đã có thể mỉm cười khi nhớ về anh. Thoát khỏi nỗi đau tưởng như vĩnh viễn. Vị thầy hỏi, có phải nỗi đau đã chết đi? Chị lắc đầu. Không, nó vẫn trong con. Chỉ là con không còn để nó điều khiển cuộc đời mình nữa. Đại chúng ạ, không phải nỗi đau rời bỏ ta, mà là ta trưởng thành hơn nỗi đau. Giống như cơn mưa bão, lúc nó đến ta tưởng trời sẽ sập luôn rồi. Nhưng mưa tạnh lúc nào ta không biết, nắng lên lúc nào ta không hay. Ta cứ nghĩ đời mình hết thật rồi. Nhưng rồi ta vẫn sống, vẫn thở, vẫn bước tiếp, vẫn gặp những người mới, vẫn có những niềm vui mới. Nếu khổ đau là một vị khách, hãy nhắc mình rằng khách thì sẽ rời đi, chỉ có bản thân ta là chủ ở lại. Vì vậy, hãy bình tĩnh
vì thời hạn của khổ đau ngắn hơn ta tưởng rất nhiều. Nếu ngay giây phút này đại chúng biết rằng mình rồi cũng sẽ vượt qua, xin hãy nhấn đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để mỗi khi lòng trùng xuống, quý vị sẽ có nơi để nương tựa. Nam Mô Địa Tạng Vương Bồ Tát. Phần 5: bình tĩnh vì có niềm tin và sự gia trì của Địa Tạng. Điều khiến người ta sụp đổ không phải nỗi khổ quá lớn, mà là họ cảm thấy mình cô đơn trong nỗi khổ ấy. Đại chúng thân mến, trên đời này không có ai đơn độc cả. Địa Tạng luôn ở đó. Chỉ là khi khổ đau vây lấy, ta quên mất người đang đứng cạnh ta thôi. Địa Tạng phát đại nguyện: địa ngục chưa trống, con chưa thành Phật. Nghĩa là dù ta rơi vào nơi tối tăm khổ cực nhất, người vẫn không bỏ ta. Tôi kể một câu chuyện có thật trong Phật sử. Có một tội nhân bị đẩy xuống địa ngục, nơi tiếng gào thét không bao giờ dứt. Anh ta tuyệt vọng, không ai cứu, không lối thoát. Trong khoảnh khắc đau đớn cùng cực, anh vô tình nhớ đến danh hiệu Địa Tạng và cất tiếng niệm yếu ớt: Nam Mô Địa Tạng Vương Bồ Tát. Ngay khi câu niệm vừa thành, ánh sáng mở ra dưới chân. Ngài Địa Tạng hiện thân, đưa anh thoát khỏi cảnh trầm luân. Anh bật khóc, hỏi: vì sao người cứu con? Con chỉ niệm đúng một lần thôi. Địa Tạng mỉm cười từ bi: chỉ cần một lần hướng về ánh sáng, ta sẽ không bao giờ lạc trong bóng tối nữa. Đại chúng ạ, khi ta tuyệt vọng nhất, khi ta dựa vào ai cũng ngã, thì chỉ cần nhớ, có một vị Bồ Tát không bao giờ quay lưng với ta. Bình tĩnh, vì ta biết mình có nơi nương tựa. Bình tĩnh, vì ta biết bóng tối không thể nuốt chửng ánh sáng. Bình tĩnh, vì Địa Tạng luôn đặt bàn tay lên vai ta và nói: ta ở đây. Nếu đại chúng đang cần một niềm tin mạnh mẽ để bước tiếp, xin hãy nhấn đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để mỗi pháp thoại là một lần Địa Tạng nắm lấy tay ta. Nam Mô Địa Tạng Vương Bồ Tát. Phần 6: bình tĩnh để giữ phước đức và không đốt hết thiện nghiệp. Đại chúng có biết không? Con người ta kiếm phước rất khó, nhưng đốt phước thì cực dễ. Một cơn giận dữ, một phút nóng nảy, một lời nói cay độc, một hành vi sân hận là thiện nghiệp tích góp bao lâu cháy sạch chỉ trong chốc lát. Địa Tạng dạy rằng cơn giận là lửa địa ngục đốt cháy phước báo nhiều đời. Ta khổ đã đành, nhưng khi không bình tĩnh, ta tự cướp đi phước lành còn sót lại trong đời mình. Tôi kể một câu chuyện. Có một người rất thích làm từ thiện. Anh đi phát quà, giúp đỡ người nghèo khắp nơi. Nhưng chỉ cần ai đó không biết ơn hay nói lời nặng nhẹ, anh lập tức nổi nóng: đồ vô ơn, tôi giúp còn không biết điều. Ngày nọ, một vị sư già nói với anh: con làm thiện nhưng đem tâm sân cúng dường, thì phước giống như nước đổ vào bình giò, đổ hoài cũng không đầy. Anh nghe xong, ngẩn người. Đại chúng thấy không? Phước đến từ việc thiện, nhưng phước trụ là nhờ tâm thiện. Nếu ta giúp người nhưng tâm không an, ta thương người nhưng lòng đầy chấp, thì phước đến rồi cũng trôi khỏi tay ta. Cho nên, khổ đến đừng sân, bị hiểu lầm đừng bực, bị làm tổn thương đừng đáp trả. Bởi vì lúc ấy, ta đang tự cứu lấy phước đức của chính mình. Đại chúng ạ, khi tâm bình, công đức giữ được, thiện nghiệp tăng lên, và nghiệp xấu không có cơ hội nảy nở thêm nữa. Nếu quý vị đang học cách giữ phước, giữ tâm sáng, giữ cuộc đời mình ở bờ thiện, xin hãy nhấn đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để mỗi lời pháp nhắc ta không đốt phước bằng sân hận. Nam Mô Địa Tạng Vương Bồ Tát.
Phần 7. Bình tĩnh để không bị tâm ma dẫn lối. Kính thưa đại chúng, khi tâm ta vẫn còn chao đảo trước khổ đau, chính là vì ta chưa từng thật sự quay về bên trong, chưa thấy rõ bản chất của nỗi khổ ấy. Khổ đến ta vội sợ, khổ chạm ta vội né, nhưng rồi càng né, nó càng đuổi theo, càng sợ, nó càng mạnh hơn. Địa Tạng Vương Bồ Tát dạy, khổ đau không phải là kẻ thù. Nó là người bạn, đến để đánh thức ta về sự vô minh của chính mình. Khi ta bình tĩnh, ta không trốn tránh. Khi ta an nhiên, ta không vùng vẫy. Chính trong giây phút ấy ta chạm vào cội nguồn giải thoát. 1. Nhìn thẳng nỗi đau không sợ hãi. Thưa quý vị, bất kỳ nỗi khổ nào cũng có manh mối của nó. Khổ từ bệnh tật ta thiếu chăm sóc thân và tâm. Khổ từ người ta chưa học cách yêu thương đúng. Khổ từ đời ta chưa hiểu quy luật nhân quả. Nếu ta chạy, khổ đuổi theo. Nếu ta đứng vững, khổ tan ra. Giống như bóng tối, có bao giờ nó thắng được ánh sáng? Chỉ một ngọn đèn nhỏ cũng đủ xua đi cả căn phòng u ám. Bình tĩnh chính là ngọn đèn của trí tuệ. 2. Chấp nhận nhưng không buông xuôi. Có người hỏi, còn phải chịu số phận thế này sao? Không. Nghiệp không phải định mệnh. Nghiệp chỉ là hệ quả của những hành động trong quá khứ. Địa Tạng Bồ Tát dạy, hiểu nghiệp để chuyển nghiệp, không phải để gục ngã dưới nghiệp. Ta chấp nhận hiện tại vì nó đã hình thành, nhưng ta chuyển hóa tương lai bằng việc thiện ngay bây giờ. 3. Trở về với hơi thở, ngọn nguồn của bình an. Mỗi khi giông bão cảm xúc nổi lên, hãy chỉ cần làm một điều: thở. Hơi thở vào biết mình đang vào, hơi thở ra biết mình đang ra. Một hơi thở bình an hơn ngàn lời oán trách. Bình tĩnh bắt đầu từ một hơi thở có chủ ý. 4. Tâm từ bi liều thuốc làm tan mọi nỗi khổ. Thưa đại chúng, không phải khổ đau nào cũng tự tan được, nhưng từ bi thì có thể làm tan mọi thứ. Người ghét ta, ta hiểu họ cũng đau. Người hại ta, ta biết họ vô minh. Người phụ ta, ta biết họ chưa học yêu thương. Khi tâm ta mở ra, khổ đau không còn trốn bám víu. Địa Tạng Vương từng nói, lòng từ là chìa khóa mở cửa địa ngục. Địa ngục không phải nơi nào xa. Địa ngục có khi ở ngay trong trái tim đang hẹp lại. 5. Tin sâu nhân quả, vững bước giữa đời. Khổ đau lớn nhất của con người không phải mất mát, mà là mất niềm tin. Nhân quả là điểm tựa giúp ta đứng vững. Gieo thiện quả thiện đến, gieo xấu quả xấu trổ. Không gieo không có gì mà gặt. Tin nhân quả, ta không còn hoang mang giữa bão đời, vì ta biết mọi thứ xảy đến đều có lý do. Thông điệp được Địa Tạng trao gửi: bình tĩnh không làm khổ đau biến mất ngay, nhưng khiến ta không còn bị nó dày vò. Khi tâm ta đứng yên, gió đời tự lặng. Khi trí ta sáng rõ, bóng tối tự tan. Khi lòng ta từ bi, địa ngục hóa thiên đường. Ví dụ minh họa. Đại chúng thân mến, trong đời có một thứ nguy hiểm hơn mọi khổ đau. Đó là tâm ma, tức là những cảm xúc tiêu cực, sân hận, ganh ghét, sợ hãi, oán giận dẫn dắt con người hành động sai lầm. Một vị tăng kể, con thường nổi giận khi bị người khác xúc phạm. Con biết điều đó là sai nhưng không thể kiềm chế. Con sợ chính mình sẽ hủy phước và làm khổ người khác. Tôi đáp, đừng sợ, hãy học cách bình tĩnh. Bình tĩnh là rào chắn ngăn tâm ma dẫn lối. Chỉ cần dừng lại một giây, hít thở, nghĩ, Địa Tạng đang quan sát con, người luôn hướng dẫn con. Khi ấy, con có thể chọn làm thiện, không bị sân hận chi phối. Đại chúng ạ, một câu chuyện minh chứng. Có một người thanh niên làm ăn thất bại, bị đối tác lừa gạt.
Anh ta nóng nảy, muốn trả thù. Trong cơn giận dữ, anh đứng trước một tượng Địa Tạng Bồ Tát trong chùa, thốt lên: "Ngài có thấy con bị lừa không? Con có nên trả thù không?" Bỗng một giọng ấm áp vang lên trong tâm: "Bình tĩnh, con trả thù không làm đau người kia, mà làm chính con thêm nặng nghiệp. Hãy để việc này qua đi, gieo nhân thiện khác." Anh ta lặng người, hít một hơi sâu và quyết định không làm gì thêm. 1 năm sau, đối tác kia tự nhận lỗi và bù đắp, còn anh lại học được cách kinh doanh minh bạch, vững chãi. Đại chúng thấy không? Chỉ một khoảnh khắc bình tĩnh, nghe theo ánh sáng tâm linh, đã cứu một đời người khỏi nghiệp nặng. Vì vậy, hãy ghi nhớ: khổ đau bình tĩnh, tâm ma bình tĩnh, cảm xúc tiêu cực bình tĩnh. Bởi bình tĩnh là rào chắn bảo vệ phước đức, bảo vệ chính mình. Nếu quý vị đang nghe bài pháp này và cảm thấy ánh sáng trong lòng mình sáng lên một chút, xin hãy nhấn đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên, để mỗi khi tâm ma dấy lên, quý vị có thể tìm về chỗ bình an này. Nam Mô Địa Tạng Vương Bồ Tát. Phần 8: bình tĩnh để nhận ra hạnh phúc thực sự luôn tồn tại dù khổ đau bủa vây. Đại chúng thân mến, nhiều khi ta nghĩ hạnh phúc là xa xỉ. Hạnh phúc bị che phủ bởi đau khổ, mất mát, thất vọng. Nhưng Địa Tạng dạy, hạnh phúc không mất đi, chỉ là con mắt chưa bình tĩnh đủ để thấy. Một câu chuyện minh họa. Có một người mẹ mất con trai trong tai nạn. Cô đau đớn đến mức nghĩ rằng cuộc đời mình đã kết thúc. Cô đến chùa, khóc lóc trước tượng Địa Tạng và hỏi: "Ngài có thấy nỗi đau con không? Con có còn được hạnh phúc không?" Bỗng giọng trong tâm vang lên, ấm áp: "Con hãy nhìn kỹ, từng hơi thở, từng nhịp tim, từng nụ cười nhỏ trên gương mặt con. Hạnh phúc không biến mất, chỉ là con đang mải nhìn nỗi đau mà quên thấy ánh sáng quanh mình." Cô mẹ lặng người, nhìn ra từng tia sáng từ nụ cười của người thân, từ cánh chim trên bầu trời, từ lòng mình. Lần đầu tiên sau nhiều tháng, cô cảm nhận hạnh phúc trở lại, nhẹ nhàng nhưng thật sâu. Đại chúng ơi! Hạnh phúc thực sự không nằm ở điều kiện bên ngoài, không nằm trong sự vẹn toàn của đời người. Hạnh phúc nằm trong tâm bình tĩnh, trong việc biết nhận ra ánh sáng dù trong bóng tối. Vì vậy, khi đau khổ giữ tâm bình tĩnh, khi mất mát nhìn vào những gì còn lại, khi tuyệt vọng cảm nhận hạnh phúc ngay trong khoảnh khắc hiện tại. Chỉ cần bình tĩnh, hạnh phúc sẽ tự hiện ra. Nếu quý vị cảm nhận được ánh sáng ấy trong tâm mình ngay bây giờ, hãy nhấn đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên, để mỗi khi bóng tối dày đặc, quý vị vẫn tìm được ánh sáng dẫn đường. Nam Mô Địa Tạng Vương Bồ Tát. Phần 9: bình tĩnh để gieo nhân thiện và nhận quả tốt trong đời. Đại chúng thân mến, cuộc đời này như một khu vườn rộng lớn. Mỗi hành động, mỗi lời nói, mỗi ý nghĩ của ta là một hạt giống. Nếu ta nóng giận, sân hận, ích kỷ gieo nhân xấu. Nếu ta bình tĩnh, từ bi, biết nghĩ đến người khác gieo nhân thiện. Địa Tạng Vương Bồ Tát dạy, mỗi hạt thiện gieo trong bình tĩnh sẽ nảy mầm và trổ quả tốt cho chính con và cho người khác. Mỗi hạt thiện gieo trong sân hận sẽ chỉ trổ quả đau khổ. Tôi kể đại chúng nghe một câu chuyện. Một cậu bé nhìn thấy người bán hàng vỉa hè bị lừa mất tiền. Cậu bực mình, muốn la mắng kẻ xấu. Nhưng trong khoảnh khắc đó, cậu nhớ lời thầy: bình tĩnh là hạt giống của thiện nghiệp. Cậu hít một hơi, nhẹ nhàng an ủi người bán, giúp đỡ họ tìm lại tiền và mỉm cười với kẻ lừa đảo, nói: hãy sửa lỗi đi, ai cũng xứng được cơ hội. Kỳ diệu thay, người bán hàng bình tâm trở lại, kẻ lừa đảo cũng hối lỗi, và cậu bé nhận ra lòng bình tĩnh của mình không chỉ cứu người khác mà tự cứu chính mình khỏi sân hận và oán giận. Đại chúng ạ, chỉ một khoảnh khắc bình tĩnh, ta có thể gieo nhân thiện mà không hề nghĩ rằng nó sẽ tạo ra quả tốt cho tương lai. Bình tĩnh không chỉ là vũ khí đối diện khổ đau, mà còn là nguồn lực gieo phước lành. Nếu quý vị thấy giá trị của sự bình tĩnh trong đời sống,
Xin hãy nhấn đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để mỗi bài pháp là một hạt giống thiện gieo vào tâm mỗi người. Nam Mô Địa Tạng Vương Bồ Tát. Phần mới bình tĩnh là con đường dẫn đến giải thoát vĩnh hằng. Đại chúng thân mến, tất cả những gì chúng ta vừa học bình tĩnh trước khổ đau, nhận ra nhân quả, gieo nhân thiện, hiểu sự vô thường đều hướng đến một mục đích tối thượng, giải thoát. Địa Tạng Vương Bồ Tát dạy: ai biết bình tĩnh trước mọi khổ đau, người ấy đã bước một bước dài trên con đường giải thoát vĩnh hằng. Một câu chuyện minh họa. Có một thiền sư già bị bệnh nặng, thân thể yếu ớt, đau đớn từng ngày. Nhưng mỗi sáng ông vẫn niệm danh hiệu Địa Tạng, hít thở chậm rãi và mỉm cười. Mọi đau khổ đều là bài học, mọi hơi thở là phước lành, mọi ngày sống là cơ hội giải thoát. Người học trò trẻ hỏi: thầy ơi, làm sao thầy bình tĩnh đến vậy khi đau đớn quá sức? Sư già mỉm cười: còn hãy nhớ, khổ đau chỉ là mây mờ, bình tĩnh là ánh sáng. Khi ta sáng đủ, mây tan tự nhiên. Ai bình tĩnh, người ấy là chủ của đời mình. Ai loạn, người ấy là nô lệ của khổ đau. Đại chúng ạ, bình tĩnh là ngọn đèn soi đường trong bóng tối. Bình tĩnh là vũ khí chiến thắng khổ đau. Bình tĩnh là bước chân đầu tiên vào cánh cửa giải thoát vĩnh hằng. Vậy nên, hôm nay khi chúng ta cùng ngồi đây, hãy hứa với chính mình: giữ bình tĩnh trong mọi thử thách, không để tâm ma dẫn lối. Gieo nhân thiện từ từng hơi thở, từng lời nói, từng hành động. Và hãy nhớ rằng, Địa Tạng Vương Bồ Tát luôn đồng hành bên ta, giúp ta vững bước trong mọi bão giông. Nếu quý vị cảm nhận sức mạnh của bình tĩnh ngay trong tâm mình, xin hãy nhấn đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên, like và chia sẻ để mọi người cũng có cơ hội nghe Pháp và tìm thấy bình an. Nam Mô Địa Tạng Vương Bồ Tát. Đại chúng ơi, mỗi khổ đau chúng ta gặp không phải là án tử, mà là bài học quý giá. Mỗi lần ta bình tĩnh, ta bước gần hơn đến giải thoát. Mỗi lời niệm, mỗi hành thiện, mỗi hơi thở có ý thức đều là hành trang vĩnh cửu giúp ta vượt qua mọi địa ngục của đời mình. Nam Mô Địa Tạng Vương Bồ Tát.